Hồ Văn Cường rời khỏi nhà Phi Nhung với 1 tỷ bố mẹ ruột từng ở cùng giờ ra sao gây chú ý sau khi chiến thắng giải quán quân Việt Nam Idol Kit 2016 cậu bé dân ca xuất thân trong gia đình nghèo Hồ Văn Cường càng được quan tâm hơn khi Phi Nhung nhận nuôi em không chỉ cường mà ba mẹ ruột của em cũng cùng dọn lên ở nhà chung với con trai để tiện bề chăm sóc được biết khi đó Bố của Cường làm bảo vệ cho nhà hàng chay của Phi Nhung, còn mẹ ruột ở nhà, phụ giúp nữ ca sĩ chăm sóc đàn con nuôi. Sau khi ồn ào 5 năm không trả các xe cho Hồ Văn Cường nổ ra, dân tình mới vỡ lẽ. Cuộc sống của Hồ Văn Cường ngày nào vốn không màu hồng như từng được tô vẽ. Đến khi Phi Nhung qua đời, quản lý của Phi Nhung liền trả 500 triệu tiền cát xe 5 năm cho Cường và 500 triệu Phi Nhung cho thêm. Kèm theo đó là điều kiện Cường cùng bố mẹ lập tức phải dọn khỏi nhà mẹ nuôi được biết cường cùng bố mẹ ruột đã thuê một căn nhà nhỏ để ở chung trong khi nam ca sĩ thường xuyên xuất hiện trên mặt báo và tham gia một vài show diễn thì bố mẹ ruột của cường hoàn toàn biến mất khỏi mạng xã hội không lên tiếng về ồn ào liên quan đến phi nhung cũng không có mặt tại các show con trai được mời biểu diễn mới đây nhất sau nhiều tháng rời khỏi nhà phi nhung lần đầu tiên bố mẹ ruột của cường lộ diện Cụ thể trong bữa tiệc sinh nhật mà Phan Hồ Văn Cường tổ chức, ba mẹ ruột của nam ca sĩ cũng đã có mặt. đã rất lâu rồi khán giả mới thấy gia đình Hồ Văn Cường cùng xuất hiện, nụ cười rạng rỡ nở trên môi Hồ Văn Cường khiến Phan cũng vui thay cho thần tượng. Khoảnh khắc xung họp hiếm hoi sau biết bao ồn ào thị phi của gia đình Hồ Văn Cường nhận về phản ứng tích cực của khán giả. Đây cũng là tín hiệu tốt cho sự trở lại của nam ca sĩ. Cha mẹ luôn là chỗ dựa vững vàng của con cái. Quả thực dù ba mẹ hồ văn cường không giàu có hay quyền lực nhưng họ luôn là điểm tựa tinh thần cho em để em có thể tự do theo đuổi đam mê và chống chọi với những nghiệt ngã ngoài xã hội sau tất cả ba mẹ vẫn luôn sát cánh bên cường truyền cho em năng lượng tích cực để một lần nữa đứng lên nỗ lực hết mình cho sự nghiệp ca hát